Xin chào tất cả các bạn, trên tay mình đây là con hổ. Hôm nay mình sẽ dẫn các bạn tô mũi chim này sao cho đẹp nhất. Mình mong rằng trong quá trình mình tô màu mũi chim này để các bạn tin đẹp và thứ hai. Hãy cho mình một like và một đăng ký kênh của mình. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Đầu tiên mình sẽ đi chọn màu để tô cho mũi chim của mình các bạn ạ. Các bạn theo dõi con chim mình đi tô màu nhé. Cảm ơn các bạn. Đã để anh ở lại thì phải thật hạnh phúc. Em đã có anh đi vẻ buồn thì hãy tự ai sáng đã em. Vậy là mình đã đi tô màu xong đúng không? Các bạn thấy tô đẹp thế cho xin lần hai đăng ký kênh chúng ta biết sẽ còn có thể hạnh phúc như này đúng không? Đẹp không? Quá đẹp trong nhìn. Ô tô bỏ tôi ngang đi. Khoảnh khắc như chết lặng, anh tiếng bao điều muốn nói và điều chưa thể làm. Những gì tận trong tim anh luôn chỉ dành cho em. Dẫn sang nơi biết rằng quanh khắc như chuyện lặng, anh tước bao điều muốn nói và điều chưa thể làm. Những gì tận trong tim anh luôn chỉ dành cho em. Mẹ đéo là chữ mình đéo rồi công chữ anh dễ mẹ anh làm chó đâu mà chữ anh tổ đấy em mình anh đứng đó bỗng khoảnh khắc như chết lặng, anh tiếc bao điều muốn nói và điều chưa thể làm. Những gì tận trong tim anh luôn chỉ dành cho em. Như vậy là mình đã hoàn thành xong bức tranh của mình các bạn ạ. Các bạn thấy đẹp thế cho mình xin lượt like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Mình cảm ơn các bạn nhiệt tình chó rất là nhiều.